Tôi có thuốc kháng viêm và các loại thuốc khác có lẽ mọi người sẽ cần. Tôi còn có lương thực, chăn nệm, sữa bột và các nhu yếu phẩm khác. Tất cả những thứ này tôi đều có thể cung cấp cho mọi người. Nhưng tôi muốn nhờ mọi người giúp một tay. Cô muốn chúng tôi giúp chuyện gì? Dì tôi, đồng chí Hoàng Quế Phân, bị sảy thai liên tục. Mỗi lần giữ thai xong sinh ra cũng sớm đăng xuất. Dượng tôi sức khỏe cũng không tốt. Tôi muốn nhờ bà và chồng bà, đồng chí Chu, giúp họ chữa bệnh. Cần thuốc gì tôi sẽ đi tìm. Được, nhưng tôi nói trước. Chúng tôi đồng ý khám bệnh cho họ. Nhưng nếu họ không muốn để chúng tôi xem, thì chúng tôi cũng chẳng có cách nào đâu. Mọi người cứ đồng ý đi, tôi sẽ đưa đồ. Còn nếu gì tôi không chịu, thì đó là số mạng của dì ấy. Con người mắc bệnh thì chữa được, chứ cái số thì không cứu được. Không ngờ một cô gái nhỏ lại nhìn thấu mọi chuyện đến vậy. Chẳng phải cảnh ngộ của chúng ta bây giờ cũng thế sao? Đợi cả nhà ngồi xuống ăn cơm, thức ăn đều đã dọn ra bàn, thịnh soạn vô cùng. Ăn xong xuôi, Hoàng Quế Hương liền thông báo khi mọi người đã no nê. Tôi nói mấy chuyện, Vãn Vãn đã thi đậu vào bưu cục rồi. Hiện tại là một nhân viên bưu tá. Vãn Vãn còn tìm được một đối tượng rất tốt, là một cán bộ quân đội. Chuyện của Vãn Vãn sau khi đã ổn thỏa, tôi cũng đã vào làm ở hợp tác xã Cung Tiêu, trở thành một nhân viên bán hàng. Chính thức luôn đấy. Đống đồ mang về nhà hôm nay đều do tôi mua. Hàng cung ứng nội bộ. Bà nói thật sao? Là thật đó mẹ, con đã đi làm gần nửa tháng rồi. Để sau này con kiếm ít bông và vải lỗi, làm cho mẹ và bố mỗi người một chiếc áo bông mới. Ôi trời ơi, đúng là tam hỷ lâm môn. Tốt quá, thật sự quá tốt rồi. Bà vội vội vàng vàng kéo ông nhà vào phòng, lôi bài vị tổ tiên ra, cao hai đứa con trai vào rồi đóng cửa lại. Tất cả dập đầu tạ ơn tổ tiên, cha mẹ cô dì bà nội. Các vị tổ tiên ơi, lần này các vị thực sự hiển linh rồi. Có phải các vị ở dưới đó làm quan to rồi không? Trong tay không thiếu ngân khố chứ? Lát nữa con vẽ cái vòng tròn cho các vị, đốt cả sọt tiền giấy luôn. Tha hồ mà tiêu xài, cố gắng làm quan lớn nhé. Rồi phù hộ cho Quế Hương và Vãn Vãn nhà mình. Cả đối tượng của Vãn Vãn cũng làm quan lớn luôn. Bà ngoại định để tổ tiên đánh chiếm địa phủ hay gì? Con thấy mệt thay cho mấy vị tổ tiên dưới đó luôn. Nằm trong quan tài giữa nát rồi mà còn bị bà ngoại ép kê pia. Không phải tổ tiên hiển linh thì cũng phải hộ mệnh cho cháu trai chứ. Tổ tiên mù rồi sao? Đã ra đi rồi mà mắt mũi vẫn kèm nhèm. Ăn cơm xong Lăng Vãn đi đến chuồng bò. Thái độ của hai vợ chồng khác hẳn lúc ban ngày. Đồng chí Lăng đến rồi, thật là ngại quá. Ở đây không có chỗ ngồi cũng không có nước uống. Chúng ta là quan hệ lợi dụng lẫn nhau thôi. Không cần khách sáo. Thuốc tôi đưa có tác dụng không? Có tác dụng, Viễn Châu đã đỡ hơn nhiều rồi. Cảm ơn cô, không có gì. Vậy giờ mọi người có thể đi cùng tôi chưa? Nhà Hoàng Quế Phân ở nơi hẻo lánh. Đoạn Tiết Phong bị gãy chân, hai vợ chồng bị nhà họ Đoạn hất hủi nên dọn ra ở riêng. Lăng Vãn sao mày dám vác mặt đến đây, còn dắt theo hai thành phần xấu nữa. Mày thật là hại chúng ta còn chưa đủ sao? Muốn hại chúng ta đăng xuất luôn à? Cứ hét to lên chút nữa đi, để cả đại đội đều nghe thấy, rồi chúng ta cùng gặp họa. Quế Phân ai đến thế? Đêm hôm khuya khoắt ai tới vậy? Có phải Vãn Vãn đến không? Là cháu đây Dượng ạ. Đúng là Vãn Vãn rồi. Vâng, mau đi Vãn Vãn. Mấy năm không gặp cháu đã thành thiếu nữ rồi. Sao ông lại ra đây? Mau vào phòng nghỉ ngơi đi. Khó khăn lắm mới đỡ hơn một chút. Đừng để bị nhiễm lạnh nữa. Mọi người mau đưa ông ấy vào đi, bằng không tôi sẽ đi tố cáo cô cấu kết với phần tử xấu. Quế Phấn. Đoạn Học Phong cảm thấy vô cùng bất lực. Tai nạn năm đó sao có thể đổ lỗi lên đầu một đứa trẻ chứ? Tiếc là bao nhiêu năm qua, người vợ vẫn cứ cố chấp không chịu thoát ra. Còn Lăng Vãn không muốn lằng nhằng với ông ta. Hai vị này đều là chuyên gia của bệnh viện lớn Hải Thị, trước đây chuyên khám cho khách quốc tế và lãnh đạo lớn. Dì à, thời buổi này những người bị điều về đây đều là nhân tài đấy. Dì chắc chắn muốn tôi đưa họ đi chứ? Trước đây ở Hải Thị tôi đã từng khám cho đại sứ của mấy đại sứ quán quốc gia. Vợ tôi từng phẫu thuật tim cho đại sứ Anh. Hoàng Quế Phấn sau phút kinh ngạc vẫn không chịu tin hoàn toàn vào Lăng Vãn. Giáo sư Chu bảo bà ngồi xuống để bắt mạch. Bình thường có phải bà hay bị lạnh tay chân không? Buổi tối ngủ không ngon, lại còn hay gặp ác mộng. Đầu có thường xuyên bị đau không? Kinh nguyệt không đều. Bác sĩ, vậy tôi còn có thể sinh con không? Đều là bệnh vặt thôi, có thể điều trị được.
Cứ điều trị thử 3 tháng xem tình hình thế nào. Trong 3 tháng này, mỗi tuần tôi sẽ điều chỉnh đơn thuốc cho bà một lần. Giáo sư Chu đưa 2 đơn thuốc cho Lăng Vãn. Đơn thuốc này là dùng để sắc lấy nước uống. Đơn thuốc này mua thuốc xong thì phải đưa lại cho tôi. Tôi sẽ bào chế thành cao thuốc, dùng để đắp rốn. Lăng Vãn cất đơn thuốc đi. Mua thuốc xong con sẽ gửi qua cho dì. Sau này nếu dì không biết dùng thế nào thì lén đi hỏi giáo sư Chu nhé. Hoàng Quế Phấn gật đầu với vẻ mặt phức tạp. Nếu là chuyện khác, bà chắc chắn sẽ từ chối. Nhưng đứng trước cơ hội được làm mẹ một lần nữa, bà không thể nào khước từ. Vậy nhờ ông xem giúp cho chồng tôi với. Giáo sư Chu bắt mạch cho Đoạn Học Phong. Cơ thể của ông bị suy nhược nghiêm trọng, phải bồi bổ cơ thể trước đã. Tôi mới dám kê thuốc liều mạnh cho ông. Sau khi giáo sư Chu kê xong đơn thuốc cho Đoạn Học Phong, Trần Phương Bình liền kiểm tra chân cho ông ấy. Khi nào dựng tầm bổ cho khỏe lại, là một cuộc phẫu thuật, chân có thể hồi phục được. Hồi xưa lúc mới bị, tôi từng đưa ông ấy lên bệnh viện huyện. Bác sĩ trên đó nói chân này vô phương cứu chữa. Những người như giáo sư Chu đều bị điều chuyển khỏi bệnh viện rồi. Lấy đâu ra bác sĩ giỏi nữa? Mà không đúng, ông là bác sĩ ngoại khoa mới, mà cũng biết cả khoa xương sao. Lúc tôi đi du học, ban đầu là học ngoại khoa xương khớp, thạc sĩ học ngoại khoa tim mạch, tiến sĩ học ngoại khoa não bộ. Tôi có thể mổ tim, mổ não, cũng cắt được ruột thừa luôn. Nghĩa là chỉ cần đưa người cho ông ấy, chỗ nào ông ấy cũng xử lý được. Nhưng với thân phận của ông ấy thì không được lên bàn mổ. Cái chân không quan trọng, chỉ cần sức khỏe tôi ổn định đã là vạn hạnh lắm rồi. Cứ chữa khỏi bệnh cho Dượng trước đã, rồi mới tính đến chuyện cái chân. Chân chữa được thì chữa, không chữa được thì cũng chịu thôi. Để sau này nghĩ cách khác, cố gắng hết sức là được. Hai vợ chồng trêu đùa nhau. Lăng Vãn và Đại Đản tiễn họ về chuồng bò. Hoàng Quế Phân gọi Lăng Vãn lại. Sao con lại biết thân phận của hai người này? Giờ con lấy chồng quân nhân rồi, nên nhờ đồng đội của anh ấy tra giúp. Vì sao phải giúp chúng ta? Hồi đó Dượng đi cứu viện, cũng đâu có nề hà gì đâu. Làm gì có nhiều tại sao thế? Đương nhiên là sợ Dượng đăng xuất rồi gì lại ăn bại nhà con chứ. Thân phận con bây giờ khác rồi. Lương thực và thực phẩm bổ dưỡng con sẽ gửi cho dì. Dì muốn kiếm tiền con cũng có thể cho. Tóm lại mọi người cứ lo tầm bổ chữa bệnh cho tốt, không được làm gánh nặng cho con. Còn nữa, khi bệnh khỏi rồi, con sẽ không gửi lương thực với đồ bổ nữa đâu. Lúc đó đừng có mà tham lam vô độ, bám lấy không buông. Ai thèm bám lấy bà chứ? Tôi không thèm đồ của bà đâu. Nói không thèm mà tôi thấy bà cứ muốn bám lấy tôi ấy. Tôi nói cho bà biết, đừng có mơ, đồ thì tôi chắc chắn vẫn sẽ gửi. Còn bà tự ăn hay đem cho lợn ăn, tôi không quan tâm, dù sao tôi cũng đã đưa rồi. Sau này Dượng mà có mệnh hệ gì thì chính là do bà hại đấy. Lúc đó chẳng liên quan gì đến tôi đâu. Sau này gặp mặt bà không còn tư cách gì để trách tôi nữa. Hừ, tôi bị con nhỏ đó chọc tức đến thế này mà ông vẫn còn cười được à? Sao tôi lại không cười được chứ? Vãn Vãn đúng là khẩu xà tâm Phật y hệt như bà vậy. Tôi biết bà không thực sự trách Vãn Vãn. Thực ra phần lớn thời gian bà đang tự trách mình thôi. Nếu người tìm thấy Vãn Vãn là bà, thì người bị thương vì từ chối Vãn Vãn chính là bà rồi. Lý do bà trở mặt với nhà ngoại là vì bà không muốn làm liên lụy đến họ. Vãn Vãn ấy à, thực ra rất giống người gì như bà. Con bé bao nhiêu năm không về làng, chắc chắn là vì trong lòng quá hổ thẹn, sợ phải đối mặt với chúng ta, nên mới cố tình tỏ vẻ vô ơn bạc nghĩa như vậy. Bà nói bậy, ha ha ha. Khi quay về chuồng bò, Lăng Vãn liền hỏi thăm. Bệnh tình của hai vợ chồng dì Quế Phân đều chữa được, chỉ là vấn đề thời gian thôi. Quan trọng nhất vẫn là vấn đề dinh dưỡng. Dinh dưỡng mà theo kịp thì thời gian hồi phục sẽ được rút ngắn lại. Đồng chí Đoạn Tuyết Phong nặng nhất là viêm phổi. Nếu dùng loại thuốc cháu đưa cho chúng ta, hiệu quả sẽ tốt hơn nhiều. Lăng Vãn đã hiểu rõ. Được ạ, để cháu đi lấy thuốc về đã, rồi sẽ gửi hết cho dì của cháu. Bác xem rồi bốc thuốc cho chú ấy, có thể chữa khỏi là được rồi. Về đến nhà, Lăng Vãn liền tuyên bố. Bà nội, ngày mai mọi người theo con lên thành phố, lên đó ở vài ngày. Tất cả mọi người đều đi, dù sao cũng có người đền bù ngày công rồi, trễ vài ngày cũng chẳng sao đâu.